Xin kính chào quý khán giả. Một khách hàng của tôi sở hữu một mặt bằng nhà ở với tổng diện tích là 75,8 m², bao gồm 2 phòng ngủ, một khu tiếp khách, bếp và một nhà vệ sinh chung. Tuy nhiên, với cách bố trí ban đầu, các không gian bị chia nhỏ và tách biệt hoàn toàn, khiến tổng thể ngôi nhà trở nên bí bách, thiếu liên kết và hạn chế tối đa cảm giác rộng rãi. Sau khi trao đổi, gia chủ mong muốn cải tạo lại không gian theo hướng mở, thoáng hơn, đồng thời nâng công năng lên 3 phòng ngủ để phù hợp với nhu cầu sử dụng lâu dài. Sau đây là phương án thiết kế lại của tôi. Ngay tại lối vào chính, không gian được tổ chức lại rất rõ ràng và hợp lý. Bên phải cửa vào là khu vực tủ giày kết hợp với gương soi, giúp cho gia chủ có thể chỉnh trang trước khi đi ra ngoài, đồng thời tạo hiệu ứng mở rộng không gian nhờ gương phản chiếu. Bên trái là khu vực tiếp khách với diện tích là 7 m², được bố trí với sofa chính, một ghế đơn thư giãn, bàn trà trung tâm và kệ trang trí kết hợp với tivi treo tường. Không gian này được nhấn mạnh bằng một đèn chùm hiện đại, tạo điểm nhấn thẩm mỹ và cảm giác ấm cúng cho toàn bộ khu vực sinh hoạt. Điểm đặc biệt trong thiết kế này là toàn bộ khu vực được mở liên thông với bếp và khu ăn, giúp loại bỏ hoàn toàn cảm giác chia cắt như trước đây. Đối diện với khu tiếp khách là khu bếp với diện tích là 15 m², được thiết kế gọn gàng, tối ưu công năng sử dụng, nhưng vẫn đảm bảo tính thẩm mỹ. Ngay cạnh đó là bàn ăn 6 chỗ ngồi bằng gỗ, tạo cảm giác ấm cúng, gần gũi, phù hợp cho sinh hoạt của gia đình. Việc bố trí bếp và bàn ăn trong không gian mở không chỉ giúp tăng sự kết nối giữa các thành viên, mà còn làm cho tổng thể của ngôi nhà trở nên rộng rãi và thoáng hơn rất nhiều so với thiết kế cũ. Làm cạnh khu tiếp khách là nhà vệ sinh chung với diện tích là 4,2 m², được thiết kế đầy đủ công năng với chậu rửa, bồn cầu và vòi tắm hoa sen. Toàn bộ tường được ốp gạch men bóng, giúp không gian luôn sạch sẽ, dễ vệ sinh và tăng độ sáng. Liền kề là phòng giặt và sấy riêng biệt có diện tích là 2,7 m², được bố trí máy giặt, máy sấy cùng hệ tủ gỗ lưu trữ. Việc tách riêng khu vực sấy giúp giảm tiếng ồn và giữ cho không gian sinh hoạt chính luôn gọn gàng, ngăn nắp. Cửa thoát hiểm được bố trí ngay cạnh hành lang phía sau nhà, đảm bảo thuận tiện trong việc sử dụng và an toàn khi cần thiết. Phòng ngủ thứ nhất nằm ở bên phải của ngôi nhà. Phòng này có diện tích là 10 m². Trong phòng này bố trí giường đôi, tủ quần áo và đặc biệt là có cửa sổ mở ra bên hông của ngôi nhà, giúp lấy ánh sáng và thông gió tự nhiên. Phòng ngủ master nằm ở bên trái của ngôi nhà và có diện tích là 14 m². Phòng ngủ này được thiết kế rộng rãi và riêng tư hơn. Không gian bao gồm giường đôi lớn, hệ tủ quần áo và bàn trang điểm. Đặc biệt, phòng này có nhà vệ sinh riêng, được trang bị đầy đủ chậu rửa, bồn cầu và vòi tắm hoa sen, mang lại sự tiện nghi tối đa cho gia chủ. Phòng ngủ thứ ba nằm ở phía sau của ngôi nhà và cũng có diện tích là 10 m². Phòng ngủ này được bố trí đầy đủ với giường đôi, tủ quần áo và một chiếc ghế thư giãn, tạo nên một góc nghỉ ngơi nhẹ nhàng.